Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một nét có thể sẽ mang chúng ta rất nhiều ý nghĩa với người đã có công sinh thành nuôi dưỡng ta. Một bài hát cho người mẹ của chính mình, One Song for Mama. Xin mời DC. Yeah. Check check check. Lớn. Alo, bây giờ các bạn lắng và nghe một ca khúc dành cho người sinh thành của mình. Yeah, okay. This is featuring my sing 2012. Let's go. Tôi sinh ra trong gia đình không cha, suốt đời ta cấu mẹ tôi một bà. Mẹ bán nông từ sáng cho tới tối, trong bên nhà người mẹ chẳng đầy của hối. Mẹ cố gắng nuôi tôi ăn học, có năm gì đó để là đỡ đẹp chồng. Dưới đời nắng ta đi học về, tôi thấy mẹ thấy cái chuyện đường còn kề. Có cặp xuống thì tới đây mẹ dậy, tôi đã chiều mẹ thì tụi bạn không thấy. Nói theo tôi cũng có đâu phần thích, cho nên tôi sẽ mạnh mẽ của bạn chỉ có một mắt. Rất là như là truyền được cái
sự giận dữ, sự hối hận, sự ăn năn rây rứt, xót xa, đau khổ. Đó chuyện gì thôi đó. Bài bà đó. Bài ha. Ôi. Bạn bạn diễn hơi cái giọng bạn hơi hơi lớn, không có hợp với cái bài hát. Bài hát này nó bạn nhẹ một tí, hoặc là nếu mà bạn muốn diễn theo cái giọng cứng á, thì bạn phải thật sự là cứng là được. Nói chung là về nội dung thì tuyệt vời, về truyền đạt thì ok, phong cách diễn xuất cũng chuẩn, nhưng mà có điều là lúc mà bạn với Maxi phối hợp khúc với nhau á, có đôi lúc là nó bị phù. Thì nói chung là phần thi đã rất là tốt rồi, nhưng mà mình luôn phải đặt ra khúc phấn đấu. Thế thì sao? Mong là bạn sẽ làm tốt.